Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, ngay khi vừa thoát khỏi cặp mắt giò xét của Vu Vương, Tần Mục đã lập tức bị một người bí ẩn bịt miệng. Người này không ngờ lại chính là Đồ Tể, vốn là ông cùng người mù đi đến Man Địch Quốc, vì không biết đường nên định tìm một người để hỏi thăm. Không ngờ mấy ông cháu lại có một cuộc hội ngộ hết sức bất ngờ. Sau một hồi trò chuyện, Tần Mục mới sực nhớ ra, hắn thò tay vào túi vải bên hông, lôi ra 2 cái chân rồi kéo ra cả nửa thân dưới vàng rực ra ngoài. Sau đó hớn hở hỏi: "Đồ Gia, nửa người dưới vàng rực rỡ này là của người bị thất lạc sao?" Đồ Tể xem xét kỹ lưỡng, ông dùng dao cắt thử bằng một chân, thấy tinh huyết màu vàng chảy ra thì liền lắc đầu đáp: "Không phải, bộ thân thể này hình như là của Vu Tôn, ta đã đấu với lão già này một trận nên rất quen thuộc máu của hắn." Nghe vậy, Tần Mục cũng thử chạm vào một giọt tinh huyết vàng óng, nó lập tức ngọ nguậy muốn chui vào cơ thể hắn, khiến Tần Mục phải vất vả dùng chu tức nguyên khí mới đốt cháy được. Đến đây, đầu hắn chợt nảy số, thanh âm vang lên nói: "Nếu đây là nửa người dưới của Vu Tôn, vậy nửa người dưới của Đồ Gia nhất định đang ở trên người ông ta." Nghe một lời này, Đồ Tể đắc ý, vừa vuốt râu, ông ta vừa cười nói: "Lão già này ngưỡng mộ ta đến trình độ như thế này sao? Vậy con hắn sinh ra là của hắn hay là của ta?" Kế đến, gác lại chuyện này qua một bên, Tần Mục nói cho Đồ Tể biết chuyện Bá Sơn Tế Tiểu đang bị vây khốn ở Lâu Lan Hoàng Kim Cung. Nghe hắn kể xong, người mù thất thanh nói: "Lá gan thật lớn, lần này ta theo Đồ Tể ra ngoài cũng là muốn đi Lâu Lan Hoàng Kim Cung, chúng ta tìm hiểu được nửa người dưới của Đồ Tể bị Lâu Lan Hoàng Kim Cung đoạt đi." Mục tiêu đã rõ ràng, Tần Mục tự tin tuyên bố chỉ cần tìm được Vu Tôn, chém đứt nửa thân dưới của hắn là có thể giúp Đồ Gia nối lại thân thể. Thế là cả nhóm, bao gồm Tần Mục, Linh Dục Tú, Hồ Linh Nhi, người mù, Đồ Tể cùng leo lên lưng Thanh Ngưu để lên đường. Đang đi được nửa ngày, người mù bỗng nhiên cất giọng nói: "Dừng lại, ta thấy bên kia có người đang chiến đấu." Vậy là cả nhóm đi theo hướng ông chỉ, và quả nhiên thấy Bá Sơn Tế Tiểu đang bị 8 vị Vu Vương kỳ hình dị dạng vây công trên một ngọn núi đã bị gò trơ trụi, tình hình vô cùng nguy cấp. Chứng kiến một màn này, Đồ Tể thở phào một cái, ông nhẹ giọng nói: "Đám người kia không hạ sát được tên miệng rộng, chúng ta trở về thôi." Miệng thì nói thế, nhưng ngay sau đó, Đồ Tể đột ngột bay lên trời. Một vệt đao quang rực rỡ lóe lên, xé toạc cả không gian. Thiên khả hãn, một tiếng hét kinh hãi vang lên và đầu của vị Vu Vương mạnh nhất cấp giáo chủ đã rơi xuống. Cận chiến với Đồ Tể thì chỉ có một kết cục. Sau khi ra oai, Đồ Tể đáp xuống lưng châu, ông tỉnh bơ nói: "Lão gia nhà ngươi đã không quá đáng lo, có bị thương nữa cũng có thể thoát ra. Thanh Ngưu, người dẫn chúng ta đi Lâu Lan Hoàng Kim Cung." Lúc này, Bá Sơn Tế Tiểu ở trên núi thấy sư phụ đến thì mừng rỡ hết lớn: "Sư phụ, quả nhiên là người, ta có thật nhiều lời muốn nói với người." Chưa để tên miệng rộng nói hết câu thì Đồ Tể lạnh lùng quát: "Chạy mau!" Nghe ông ra lệnh, Thanh Ngưu lập tức quay đầu chạy thẳng, bỏ lại Bá Sơn Tế Tiểu đang ngơ ngác, đã không hiểu chuyện gì, lại còn tức đến mức phải chửi thầm ông thầy trời đánh của mình. Không lâu sau, cả nhóm đến trước Hồ Nhược Thủy, đứng tại cửa ngõ vào Hoàng Kim Cung, Đồ Tể đã thể hiện sức mạnh kinh thiên động địa của một cường giả lưu phái chiến kỹ đỉnh cao. Ông hít một hơi thật sâu, sâu đến nỗi mây trên trời cũng bị hút tuôn về phía miệng ông. Sau đó thổi ra một hơi, toàn bộ Hồ Nhược Thủy khổng lồ bị nhấc bổng lên không trung như một bức tường nước, rồi bị thổi bay vào trong dãy núi tuyết, để lại đáy hồ khô cằn. Trong thánh điện, Vu Tôn thấy cảnh này thì hồn bay phách lạc, hắn vội chạy vào trong cầu cứu Đại Tôn, kẻ được cho là đã chuyển thế 17 lần và sống tới 18 đời, nhưng Đại Tôn đang cần tìm thánh đồng chuyển thế để thành thần, không muốn hao tổn tính mạng đối với Đồ Tể, bởi thế lão liền ra lệnh: "Ngươi trả lại nửa người dưới cho hắn." Bị dồn vào đường cùng, Vu Tôn gọi sư đệ của mình vào trong, thẳng tay chặt lấy nửa người dưới của đối phương để nối tạm vào thân mình. Sau đó, hắn mang nửa thân dưới của Đồ Tể xuống núi. Rất nhanh, Đồ Tể đã nhìn thấy nửa người dưới của mình. Lúc bấy giờ, ông nhìn Vu Tôn lắc đầu nói: "Sao phải khổ thế chứ? Thay ta nuôi dưỡng thân thể hơn 200 năm, thân thể ta còn nguyên vẹn, còn phải cảm ơn ngươi mới đúng." Vu Tôn nghe mà tức đến run người, Tần Mục còn tốt bụng đưa trả Vu Tôn nửa thân dưới cũ của hắn và đề nghị giúp hắn nối lại, điều này càng khiến Vu Tôn giận dữ bỏ đi. Sau khi lấy lại được nửa thân dưới cho Đồ Tể, Tần Mục bắt đầu trổ tài y thuật, hắn tìm một thành thị, mua dược liệu rồi dựng lên một cái nồi cực lớn. Đầu tiên, Tần Mục đổ đầy nước thuốc rồi cho nửa người dưới của Đồ Tể vào luộc, hắn còn cho thêm mấy con cóc khô, chúng vào nước liền sống lại, không ngừng hấp thu vu độc trong thịt rồi lan ra ngất. Quá trình này được lặp lại hơn 9 lần cho đến khi tinh huyết trong nửa người dưới của Đồ Tể đỏ tươi trở lại. Kế đến, Tần Mục thay một nồi nước thuốc khác, tiếp tục luộc đến đêm khuya để kích thích hoạt tính của máu thịt. Sau đó, hắn kêu Đồ Tể tự dùng dao mổ lợn cắt đi lớp nàng thịt đã lành ở vết thương. Lúc bấy giờ, Tần Mục mới bôi long tiên lên 2 mặt cắt, vô số mầm thịt nhỏ li ti lập tức mọc ra. Hắn dùng nguyên khí tỉ mỉ nối lại từng sợi tĩnh mạch, thần kinh, xương sống. Sau khi nối xong, Tần Mục ôm cả người Đồ Tể đập vào trong nồi thuốc lớn, nhóm lửa nhỏ rồi từ từ hầm xương thịt hoàn toàn dung hợp. Trong lúc hầm, hai ông cháu đã trò chuyện rất nhiều. Đồ Tể giải thích về chiếc túi vải của Tần Mục, gọi là túi thao thiết, và không quên dặn dò hắn về những tật xấu của từng người trong thôn, mong hắn không học theo kiểu hư người. Chẳng biết trôi qua bao lâu, khi Tần Mục tỉnh lại,
lửa đã tàn, đồ tể đã từ trong nồi bước ra, mặc một bộ quần áo mới, râu ria cạo sạch sẽ, toàn thân toát ra vẻ uy nghi của một cường giả đỉnh cao, ông đã hoàn toàn bình phục. Đúng lúc đó, người mù từ xa báo tin, Mổ Lợn, nói thêm gì nữa là người liền đi không được, tên đổ đệ kia của ngươi tìm tới rồi. Không muốn gặp lại bá Sơn lắm lời, đồ tể và người mù lập tức rời đi. Khi bóng hai người đã đi xa, giọng người mù vọng lại, Mộc Nhi, nhớ về thôn ăn Tết. Đến đây thì cũng hết tập 54 Mộc Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.